Kính thưa quý vị, hít thở sâu có tác dụng to lớn đối với sức khỏe của con người. Tuy nhiên, vì các lý do và điều kiện khác nhau mà hiện nay đa phần chúng ta không biết được tác dụng tuyệt vời của hít thở sâu. Bằng cách siêu tập và biên tập đúc rút từ các nguồn tài liệu khác nhau, nhóm tác giả của Tốt Hơn Mỗi Ngày xin được gửi tới quý vị chuỗi 3 video nói về vai trò, tác dụng và cách hít thở sâu. Kính mời quý vị cùng lắng nghe. Video thứ nhất, các tôn giáo, yoga, 2 giải Nobel nói về vai trò của hít thở sâu. Kính thưa quý vị, từ xa xưa, Đức Phật đã dạy chúng ta rằng hơi thở là cánh cửa đi vào những điều phi thường mầu nhiệm. Hơi thở là con đường đi tìm sự giác ngộ trong đạo Phật. Trong Thiên Chúa giáo thì Thiên Chúa cho rằng người đã tạo ra sự sống bằng cách hà hơi. Nhờ có hơi thở của Thiên Chúa mà con người được sống. Khi không còn hơi thở nữa, nghĩa là sự sống cũng không còn. Theo y học và yoga, hơi thở là một trong những điều rõ nhất thể hiện tình trạng sức khỏe của chúng ta. Hít thở đúng cách sẽ tốt cho cơ thể, tâm trí và tinh thần bạn. Hơi thở đem lại sự kết nối mạnh mẽ giữa phần thể lực và tâm trí. Tất cả bệnh tật của cơ thể được diệt tận gốc bằng cách kiểm soát điều hòa hơi thở. Đây là kiến thức bí mật của sự chữa lành. Khi chúng ta tập trung điều hòa việc hít thở một cách có ý thức, chúng ta có thể trữ được một khối lượng lớn oxy, khiến con người của chúng ta dồi dào năng lượng. Chúng ta sẽ không cảm thấy mệt mỏi, khả năng tập trung cao, tính cách vững vàng và chịu áp lực tốt ở chúng ta sẽ phát tỏa ra sức sống và sự mạnh mẽ. Patanjali, người thầy vĩ đại của môn phái yoga ở thế kỷ thứ 7 trước công nguyên đã từng kết luận: thở, suy nghĩ và tư tưởng có mối liên hệ sâu xa. Tư tưởng bình yên nhờ sự luân phiên vào ra của việc thở sâu, điều hòa. Bởi vậy, duy trì nhịp nín thở sẽ khi hít vào và thở ra bằng nhau như cách thở bụng 4 thì của các nhà dưỡng sinh yoga, khí không, và được xem là phương pháp tốt nhất. Khi con người thở đúng cách, hơi thở sẽ làm trong sạch cơ thể bạn. Khi thở ra, nín thở đồng nghĩa với việc đưa các độc tố ra ngoài cơ thể và trong cơ thể của bạn có một khoảng trống. Độc tố nitơ, CO2 tích tụ ở tim. Do đó, khi bạn hít vào và nín thở, khí độc trong người hòa trộn vào hơi thở. Sau đó, máu thải khí độc và đẩy chúng ra ngoài cùng hơi thở. Tư tưởng và hơi thở liên quan chặt chẽ với nhau. Chẳng hạn khi bạn giận thì nhịp thở sâu và dài. Khi gặp người yêu thì nhịp thở ngắn dồn dập. Cảm xúc của bạn bình tĩnh thì hơi thở trở nên hài hòa, sâu và chậm hơn. Nên hãy tập thở đồng thời với việc kiểm soát tư tưởng. Khi đó bạn cũng có thể đưa luôn cả những suy nghĩ không tốt, tư tưởng đau khổ ra ngoài theo hơi thở. Như vậy, nếu bạn thay đổi được nhịp điệu hơi thở, bạn sẽ thay đổi được trạng thái tư tưởng, suy nghĩ và cả lối sống của mình. Hơi thở nó được duy trì sâu, đều, thường xuyên thì làm trí óc của bạn hoạt động tích cực, sáng suốt. Cơ thể bạn phát triển tốt, vui vẻ, khỏe mạnh. Nó có thể đẩy lùi những ảnh hưởng không tốt đã ăn sâu vào tiềm thức. Hơi thở sẽ giúp bạn nảy sinh những tư tưởng chân thiện mỹ tiềm ẩn trong bản chất của con người. Nhà sinh học nổi tiếng người Đức Otto Heinrich Warburg từng đoạt giải Nobel năm 1931 cho hay tất cả các hình thức của ung thư được đặc trưng bởi 2 điều kiện cơ bản, đó là nhiễm axit và giảm oxy. Thiếu oxy và tính axit là 2 mặt của một đồng xu. Khi bạn có mặt này, tất yếu mặt bên kia phải tồn tại. Bạn có biết sức khỏe của chúng ta phụ thuộc rất lớn vào độ cân bằng axit kiềm, tức là chỉ số pH của cơ thể. Trong thang đo từ 0 đến 14, pH bằng 7 nghĩa là môi trường trung tính.
dưới 7 là axit và trên 7 là kiềm. Để có một cơ chế miễn dịch tự sửa chữa và enzyme hoạt động tốt, cơ thể có xu hướng duy trì một độ kiềm nhẹ ở pH bằng 7,35. Nếu mất sự cân bằng này, đặc biệt là khi cơ thể có tính axit, nhiều nguy cơ bệnh tật sẽ bắt đầu xuất hiện như dị ứng, loãng xương, béo phì, tiểu đường, đau nửa đầu, gút, đột quỵ và cả ung thư. Lý thuyết của Warburg đến nay vẫn có nhiều tranh cãi, vì một số nhà khoa học vẫn cho rằng nồng độ axit của mỗi ung thư không phải là nguyên nhân của một hệ quả của nó. Nguồn gốc của ung thư được gán cho các đột biến di truyền chứ không đơn giản chỉ là mất cân bằng axit kiềm. Mặc dù vậy, nó vẫn có những nghiên cứu chứng minh rằng môi trường kiềm hỗ trợ tích cực hoạt động hóa trị của bệnh nhân ung thư. Hiện nay thì giới y khoa đều biết hầu hết bệnh đau tim, huyết áp đều do thiếu oxy. Giải Nobel Y sinh năm 2019 nói về nền tảng của sự sống, được trao cho hai nhà khoa học Mỹ và một nhà khoa học Anh về những công trình giúp chúng ta hiểu hơn về sự thích ứng của cơ thể trong điều kiện thiếu dưỡng khí là oxygen. Dưỡng khí là thành tố cơ bản nhất của sự sống, nên không ngạc nhiên khi Ủy ban Giải thưởng Nobel mô tả công trình của các khôi nguyên Nobel Y sinh là giúp chúng ta hiểu biết hơn về nền tảng của sự sống và điều trị các căn bệnh mãn tính. Để cảm nhận được tầm quan trọng của các công trình trên thì có lẽ chúng ta cần ôn lại vài kiến thức cơ bản về không khí. Không khí mà chúng ta đang thở nó bao gồm hai phần tử chính là nitrogen chiếm khoảng 79% và oxygen hay là dưỡng khí chiếm 21%. Dưỡng khí là một nguyên tố vô cùng quan trọng cho sự sống, vì thiếu dưỡng khí có thể dẫn đến cái chết trong vòng vài phút. Các bệnh lý như thiếu máu, ung thư, đột quỵ, nhiễm trùng đều có liên quan tới dưỡng khí. Chẳng hạn như tế bào ung thư cần phải có dưỡng khí để chúng tăng trưởng, và để có dưỡng khí, chúng phải đánh cắp hệ thống cung cấp dưỡng khí từ máu. Do đó, hiểu biết được cơ chế này sẽ cơ chế điều tiết dưỡng khí có thể giúp điều trị các bệnh lý mãn tính. Kính thưa quý vị, hít thở sâu có tác dụng to lớn đối với sức khỏe của con người. Điều đơn giản, gần gũi, dễ làm mà không mấy người trong số chúng ta biết được điều này. Bạn có thể không tin tôi, nhưng bạn phải tin vào khoa học, tin vào chính bạn. Chúng ta có thể nhịn ăn hàng tuần, nhịn uống vài ngày, nhưng chúng ta không thể nhịn thở trong vòng vài phút. Vì như vậy, chúng ta sẽ không còn sự sống. Đại dịch Covid-19, SARS-CoV-2 đã và đang chứng minh cho chúng ta thấy khi virus tấn công vào hơi thở của chúng ta thì mọi thứ sẽ dừng lại. Cuộc sống hiện tại có nhiều sự thay đổi, trái đất và môi trường sống của chúng ta đang bị ô nhiễm nghiêm trọng. Điều này là căn nguyên cho các căn bệnh phức tạp trong tự nhiên và xã hội. Để sống thọ, sống khỏe, sống an vui, xin bạn hãy hít thở sâu. Và chúng tôi sẽ cung cấp đến quý vị cách hít thở đúng cách, hít thở sâu để có nhiều sức khỏe hơn. Video của chúng tôi trong video 1 này xin được tạm dừng ở đây. Xin được kính chúc quý vị, anh chị và các bạn sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Xin trân trọng cảm ơn.